Tôi vốn là một con ma cà rồng lé biên, ngày nào cũng để gái nhà lành ra xin tí máu để sống qua ngày, nhưng có lẽ thái độ của tôi với mấy cô gái mà mình cộng tác có tí mùi mẫn, nên lúc nào họ cũng tưởng như hai người chúng tôi yêu nhau, vậy nên lần nào cũng bị gái mắng rồi bỏ đi, còn bị gắn cả mác cháp gơn trong người. Mãi cho đến khi tôi gặp một chị gái khóa trên, cô khẳng định trên giảng đường rằng cô thích thân mật quá mức với người yêu của mình, thì tôi, một con muỗi vằn đã quyết định tiếp cận chị, đương nhiên là tôi sẽ biến chị thành bịch đồ ăn di động của mình. Đây là kênh YouTube Lé Biên kể chuyện, mọi người xem thấy hay nhớ like và đăng ký để mình có thêm động lực nhé. Tại một trường đại học Hàn Quốc nọ, trên đường đang có khá nhiều người đi qua đi lại, tiếng nói cười vang vọng khắp nơi. Thì có một chiếc xe hơi đang đậu trong góc nào đó, liên tục phát ra tiếng hôn. Phía trong là hai cô gái đang ôm hôn lấy nhau, không khí vô cùng mùi mẫn. Cô gái tóc đen lên tiếng trước, "Chị, ngay đây cũng được sao?" Vừa nói cô vừa mân mê lấy tai của người đối diện. Sau đó tay cô di chuyển xuống dưới, cầm nhẹ vào cánh tay của chị. Một dấu hôn đỏ chót lập tức được đặt lên cổ của người kia. Giây sau chị gái đó còn bị cô đè ra cắn một cái. Chị run rẩy nghĩ thầm, dù lặp đi lặp lại bao nhiêu lần thì cái cảm giác này chẳng thể nào quen được. Xong chuyện cô gái tóc đen còn nhẹ nhàng lau đi vết máu trên miệng, tay thì lau đi vết son trên miệng chị, con bé đang ở ngay trước mặt mình. Cô gái này chính là Jiu, là một ma cà rồng. Mình gặp Jiu lần đầu trong một tiết học đại cương. Lúc đó chị đã đứng trên giảng đường, nói ra những suy nghĩ của mình. Theo đó, trong tiêu chuẩn của tôi, một mối quan hệ lý tưởng là mối quan hệ có thể duy trì được sự tồn tại đồng thời vẫn giữ một khoảng cách nhất định với đối tượng. Khi cả hai đều có sự tự chủ lành mạnh và thực hiện được hành động độc lập, thì quan hệ đó mới thêm khăng khít. Vì vậy, sự ghen tuông và chiếm hữu vốn đòi hỏi mức độ thân mật và đáp lại quá mức, tôi không nghĩ đó là điều bắt buộc trong tình yêu. Lúc đó Jiu đã rất chăm chú nghe phần thuyết trình của chị. Cuối cùng Sodam khẳng định, kể cả tình nhân đi nữa. Giây sau trong đầu chị hiện lên vô số ký ức cũ, khi người yêu cũ đứng đối diện liên tục quát, "Chị đâu có thích em đâu." Thế thì rốt cuộc sao chị lại nhận lời hẹn hò? Sodam lúc đó ngơ ngác hỏi lại, "Cái gì cơ?" Nghe xong câu đó, chị bị đá luôn. Cho đến mối tình thứ hai, cô gái trước mặt buồn bã bảo, "Tớ quá mệt mỏi rồi, chia tay thôi." Và mối tình thứ ba, người đối diện liên tục khóc nức nở, kể ra một tràng dài, "Cậu chẳng bao giờ chủ động nhắn tin trước cả, cậu có từng thích tớ không vậy?" Mắng vốn xong liền bỏ đi không một lời từ biệt. Sodam ngồi trên ghế tự hỏi, ban đầu cậu ấy đã tự hứa chẳng mong chờ gì nhiều mà. Trong tình yêu, những nghĩ vụ mặc nhiên xuất hiện, và Sodam thấy những điều đó rất phiền. Cho đến hôm chị thuyết trình, đã có nhiều gọi Sodam lại, "Xin chào." Jiu bật mốt cô gái, cô tiến đến cùng với một ly cà phê ở trong tay, bài thuyết trình của chị rất ấn tượng. Dứt câu liền nở một nụ cười mê hoặc. Lé biên Sodam lập tức bị hốt hồn, mặt chị đỏ lên cố gắng lắp bắp đáp lại, "Vâng, cảm ơn." Giây sau bỗng Jiu tiến đến đan tay hai người vào nhau. Cô vui vẻ hỏi, "Chị làm bạn đồng hành với em không?" Sodam giật mình, đầu chị đầy dấu chấm hỏi, gì cơ?" Ánh mắt Jiu lấp la lấp lánh đáp, "Em nghĩ mình hợp nhau đấy, và đó là lần đầu tiên hai mẹ gặp nhau." Ở đây, bạn đồng hành tức là người cung cấp máu cho con muỗi Jiu. Ai mà ngờ được, kể từ ngày hôm đó, cổ của chị lúc nào cũng chi chít mấy vết cắn, phải dùng sa lông bác để dán lại. Còn con muỗi, à không, ma cà rồng Jiu kia, cô ấy luôn hết lòng với những người cho mau. Cụ thể đối với người cũ, cô ôm con gái nhà người ta từ đằng sau, nhỏ giọng thì thầm, "Hôm nay cậu cũng dễ thương ghê." Bà làm như thể hai người họ thực sự là người yêu vậy, nhưng cái gì cũng có cái hại của nó. Sự hiểu lầm từ cộng tác của cô ngày càng cực đoan. Cụ thể một ngày nọ một cô gái kia tức giận gào lên, "Jiu, cậu yêu tớ đúng không? Hồi nào cậu còn nói không có tớ thì không sống nổi, rằng tớ là người cậu thích nhất. Cậu đâu phải gặp tớ chỉ vì máu của tớ, đúng không Jiu?" Jiu bất lực liếc nhỏ một cái, đúng là vậy mà, ánh mắt lạnh lùng, vậy là sao hả con mùi cờ đỏ này? Thế là cô mất đi một bịch máu, phiền phức thật. Jiu ghét những trò dây dưa lằng nhằng, những yêu cầu vượt quá giới hạn, cực kỳ khó chịu. Với Jiu, người luôn mong một mối quan hệ cộng sinh vừa phải, thì Sodam chắc chắn là một con mồi siêu cấp ngọt nước. Cho đến hiện tại, hai người đã chính thức bước vào mối quan hệ cộng sinh. Jiu hỏi, "Chị này." Ánh mắt Sodam bỗng sáng bừng lên nhìn cô. Jiu ân cần nói, "Suy nghĩ gì mà trông căng thẳng thế?" Sodam có chút bối rối đáp, "Chỉ là đang nghĩ vẩn vơ thôi." Giây sau Jiu bày ra mặt thảo mai vui vui vẻ vẻ nói, "Trời đất ơi, chị ở bên em mà còn nghĩ chuyện khác sao? Em buồn lắm đó." Sodam nhìn mặt nhỏ thầm nghĩ, trong khi thật ra chẳng hề buồn chút nào. Chị lên tiếng, "Chắc sắp đến giờ học rồi." Jiu nhìn điện thoại đáp, "Gì cơ, còn tận 3 phút lận, ở lại thêm đi." Chị lập tức từ chối, "Không, chị đi trước thì hơn." Jiu bỗng hôn chị một cái bảo, "Hút máu xong mà đứng dậy nhanh là dễ chóng mặt lắm." Đối với Sodam, Jiu cực kỳ dịu dàng, chính vì thế mà ai cũng dễ lầm tưởng. Đến cả chị cũng vô cùng thích thú mối quan hệ cộng sinh này. Được Jiu chăm sóc chu đáo, Sodam cảm thấy cực kỳ thoải mái. Còn Jiu, chap girl thì vẫn là chap girl thôi, cô vừa hôn vừa khen ngợi Sodam, "Chị đáng yêu thật đó. Chị dễ thương lắm." Mà Sodam khi nghe những lời này, có lẽ chị cũng có chút động lòng. Nhưng rồi một dòng ký ức cũ chợt hiện về, khi đó người yêu cũ khóc lóc bảo, "Rồi cậu cũng sẽ gặp người mình yêu thôi, và khi đó cậu sẽ hiểu cảm giác bị nghiệp quật là như thế nào."
Sodam đành cất lại nỗi niềm này vào trong lòng, chị siết chặt tay mình. Sodam tự nhắc nhở bản thân, không được quên, đây là lời hẹn ngầm giữa chúng mình. Bỗng Jiu cất tiếng, người khác toàn này nỉ em làm thêm nữa, vậy mà chị thì đặc biệt thật. Và cô cực kỳ mê điểm này ở Sodam, thích thật đấy. Sodam thì thầm dặn lòng mình, tuyệt đối đừng biến thành kẻ phiền phức. Nhưng rồi chính điều này lại khiến chị phiền lòng, chắc chỉ thèm danh phận á mọi người. Sodam lo lắng thầm nghĩ, dạo này mình lạ dữ lắm. Trước đó sau khi xong chuyện, Jiu còn quay đầu nói, chị ơi, mai em không lên trường đâu. Sodam tò mò hỏi lại, nhưng mai em có tiết mà. Nhỏ gật đầu giải thích, mai em có hẹn mất rồi. Sodam tò mò không thôi, hẹn với ai, nhưng cuối cùng chị lại không dám hỏi, mình muốn biết rõ em ấy đi gặp ai, hôm nay em đã làm gì, mai em sẽ đi đâu. Sodam khó xử không thôi, từ khi nào mình lại tò mò những chuyện này vậy. Bỗng một âm thanh quen thuộc vang lên, chị Sodam. Khuôn mặt của Jiu lại xuất hiện, dễ thương ghê. Sodam cứ nhớ cô mãi, kể cả nhỏ bạn bên cạnh cứ kêu hoài mà chị chẳng nghe. Sodam à? Chị giật mình quay lại, gì vậy? Bạn chị đáp, gì thế? Cậu đang mãi nghĩ cái gì vậy? Tớ muốn hỏi cái này. Sodam này, cậu đang hẹn hò với Jiu đấy à? Sodam giật hình đáp lại ngay, hả? Không, không phải. Cô bạn kia mừng rỡ ra mặt, thật á? Vậy à? Vậy mà cứ tương, Jiu nổi tiếng lắm mà. Biết tin đồn chưa? Nghe nói em ấy toàn tình một đêm thôi, nam nữ gì cũng không từ, ai đến cũng không từ chối luôn. Nhưng mà dạo này lại bỏ hết trơn rồi đó. Câu này làm Sodam bất giác trợn trừng mắt. Cô bạn tiếp tục kể, ai cũng tò mò không biết có người yêu chưa, tớ thì đoán là có rồi đó. Cái ánh mắt em ấy nhìn cậu thì. Đúng lúc này nhân vật chính bị nấu sói xuất hiện, chị Sodam, chào buổi sáng. Jiu liền quay lại, chiếc cổ trắng tinh liền để lộ ra miếng dán che lại vết cắn. Jiu à, chào buổi sáng. Jiu mỉm cười đầy rạng rỡ khen ngợi chị, hôm nay chị cũng xinh quá. Tim Sodam bỗng đạp mạnh. Chị không đáp lại, chỉ cúi đầu nhìn Jiu lặng lẽ rời đi. Hai bàn tay hoang mang cứ đan vào nhau. Sodam một lần nữa thầm nhắc nhở bản thân, không được nhầm lẫn. Câu nói trước đó của Jiu cứ văng vẳng trong đầu chị, em chỉ thấy nói chuyện với chị hợp thôi, những đứa phiền phức rất đáng ghét, đúng chứ? Chị thầm an ủi, không sao đâu, chỉ cần không để lộ ra thì sẽ ổn cả thôi. Thật ra, hôn đâu phải là điều bắt buộc. Đó chỉ là cách tăng tự hưng phấn của con mồi trước khi bị cắn, để giảm cảm giác đau, một kiểu dịch vụ thôi. Góc kiến thức về ma cà rồng, nước bọt của bọn này có chứa chất gây tê nhẹ. Vì cảm giác bị hút máu khá đáng sợ, nên việc giảm sốc cho con mồi là rất quan trọng. Vì lý do đó, phần lớn ma cà rồng đều hút máu trong lúc ấy với con mồi. Và cả Jiu cũng như vậy, một nụ hôn bắt buộc vì nhu cầu, chắc là như vậy. Nhưng trong lúc hôn chị, nhỏ rõ ràng lại tỏ ra vô cùng thích thú, đáng yêu thật, nhưng dạo gần đây, kể cả lúc không hút máu, Jiu vẫn thường hôn Sodam. Điều này làm con chap girl này khó hiểu không thôi, tại sao vậy? Chị ấy chưa bao giờ làm nũng hay đòi hỏi, không phiền phức như những người khác, thế mà sao mình lại chạm vào chị ấy nhiều hơn cả bọn họ. Đang lúc ngắm chị thì bắt gặp cảnh thân thiết giữa chị cùng người bên cạnh, lát nữa cho tớ xem bài tập nhé. Sodam lập tức đồng ý, được thôi. Đã vậy còn cười nói vui vẻ với người khác trước mặt cô. Jiu thấy vậy chắc là không cay đâu. Giây sau con cờ đỏ di động này đưa tay tới chỗ chị. Jiu bay tới đòi lại sự chú ý, chị. Cô nghiêng đầu nhõng nhẽo nói, em đói rồi. Sodam không hiểu gì bèn hỏi lại, nhưng mà em vừa uống rồi còn gì, mới vài tiếng trước thôi mà. Jiu được nước làm tới, đói lắm cơ. Sodam bối rối không thôi đáp, nhưng mà. Chị nhìn lấy Jiu đang năn nỉ trước mặt. Cuối cùng vẫn là không từ chối nổi, nhưng mà thực tế, ma cà rồng trong chuyện này chỉ cần hút máu 3 ngày một lần. Sodam bị nhỏ dắt rồi đó chị ạ. Lát sau cả hai đã đi vào nhà vệ sinh trường. Jiu không kiềm được liên tục hôn vào tai Sodam. Trong nhà vệ sinh, Jiu đặt chị lên người mình cho dễ hút máu. Ánh mắt của cô bỗng sắc lạnh. Nhớ lại cảnh thân thiết của Sodam cùng người ban nãy làm cô tức cái mình không thôi. Cô đưa tay tới sờ tay cổ của Sodam rồi tự hỏi, sao tâm trạng mình lại khó chịu nhỉ? Tay của Jiu nhẹ nhàng vuốt ve nó, cô thầm nghĩ, khó chịu thật đó. Bỗng một con đau nhói mạnh mẽ truyền tới người Sodam. Jiu từ đằng sau bất ngờ đớp mạnh khiến chị đau đớn. Thấy chị mãi im lặng, Jiu càng nghiến mạnh hơn, nín được cơ à, chắc là sẽ đau đấy. Nhìn thấy Sodam cứ cố gắng chịu đựng đến như vậy, cuối cùng cô cũng mềm lòng. Jiu thả ra hỏi thăm chị, xin lỗi, đau hả? Chị ngay cả lúc đau cũng chẳng kêu tiếng nào nhỉ, lúc nào cũng nhịn lại. Chị cứ thoải mái mà kêu đi, cho em nghe đi. Bỗng Sodam quay lại, chị dùng ánh mắt năn nỉ nói, muốn, hôn nữa. Mặt Jiu bỗng đỏ lên, tim cũng đập đến muốn văng ra ngoài. Cô liền đáp ứng nhu cầu mà hôn lấy Sodam, đáng yêu quá. Xin tí huyết xong nhỏ lại nghênh ngang đi ra ngoài. Tuy nhiên trong đầu vẫn cứ mãi nhớ về vẻ mặt khi ấy của Sodam. Jiu khoái chí không thôi, thật sự đáng yêu lắm đó, nay chắc từ chap girl hoàn lương về làm sim chúa chị bồ. Bỗng có một chiếc xe chạy đến chắn trước mặt cô. Một người phụ nữ oách xà loách ngồi bên trong nói vọng ra, lâu rồi không gặp, Jiu, sao khó liên lạc thế? Jiu đang lốt lại não mình, ồ, ai vậy ta, tên, là gì ý nhỉ? Cô miễn cưỡng đáp, dạo này bận thôi. Giây sau người phụ nữ kia thò tay ra hỏi, vậy hôm nay thì sao? Chị đã đặt khách sạn rồi,
Jiu nhìn một cái rồi nghĩ, trang phục chị ta mặc đúng kiểu gu của mình đấy. Nhưng mà, cũng không hẳn. Jiu im lặng một lát rồi thẳng thừng từ chối, để lần sau đi. Thấy vậy người kia liền năn nỉ, thôi mà, nhé, nhé. Bà còn chòm người lên muốn hôn cô, trong khi Jiu thì bực dọc nghĩ, mình ghét kiểu đeo bám này quá, hay là hôn qua loa cho xong rồi tiễn đi nhỉ. Hai người cứ ôm hôn nhau giữa đường vậy đó. Jiu cay cú, phiền quá đi. Nghe được tiếng bước chân của ai đó, Jiu liền quay đầu lại. Ra là Sodam đang đứng một cục ở đằng sau nhìn họ, pha này xanh cỏ rồi. Như bệnh nghề nghiệp, Jiu liền rạng rỡ hẳn ra, chị Sodam. Chỉ không ngờ Jiu chưa gọi xong chị đã quay người rời đi. Jiu không hiểu tại sao chị lại như vậy, là ghen đó con muỗi khủ khờ ơi. Chỉ không ngờ con cháp gơn này lại chọn đuổi theo. Cô kéo Sodam lại hỏi, cái gì đây, chị đi đâu vậy, chị không nghe em gọi à? Thấy Sodam mãi không đáp khiến cô bối rối, chị. Jiu lại tiếp tục gọi, chị. Cuối cùng cô đưa tay đến muốn kiểm tra. Jiu kéo Sodam đang nức nở lại, chị khóc đó hả? Sodam sợ hãi không thôi, cô lo việc Jiu sẽ bỏ mình nên vẫn cứng đầu bảo, cái đó, xin lỗi, tại chị thấy em với người kia. Nên chị chỉ là. Sodam bịt mặt mình lại cố gắng làm cho Jiu không thấy mặt mình. Phía đối diện Jiu chỉ biết im lặng. Giây sau cô hôn lên mắt của Sodam một cái. Sodam không hiểu mô tê gì, chị ngước mặt lên nhìn Jiu. Jiu khoái chí hỏi, chị ghen, có đúng không? Sodam giật mình, nước mắt vẫn cứ rơi lã chã. Jiu vừa vuốt tóc chị vừa vỗ về an ủi, nói đi, chị khó chịu chỗ nào, chị không thích em hồn hả? Hay chị ghét việc em ôm người khác, hay chị lo em sẽ uống máu người ta, hả? Sodam như hiểu ra, chị cúi mặt xuống, sau đó nắm chặt lấy cổ tay Jiu. Chị im lặng một lát rồi khẳng định, tất cả luôn. Tất cả, chị ghét tất cả. Jiu thì khoái muốn hẹo luôn, dễ thương quá trời quá đất. Giây sau cô nắm lấy tay Sodam, vậy thì em hứa. Những chuyện này, em chỉ làm với chị thôi, nói xong lại hôn chị thêm một cái để an ủi. Jiu nhìn người trước mặt tự hỏi, rốt cuộc sao mình lại thành ra thế này nhỉ, một lời hứa chẳng đáng gì. Ấy vậy mà thay vì thấy phiền, mình lại thấy chị ấy đáng yêu hơn. Chắc hẳn là vì, chị ấy, là một túi máu đặc biệt. Jiu ôm chị vào lòng bảo, chị à, dù em có làm đủ trò với người khác, thì em cũng giữ gìn lắm đó. Em chưa từng hút máu cô gái nào khác đâu. Nghe thế Sodam hỏng hiểu gì hết trơn. Jiu ôm chặt chị khẳng định, thế nên đừng lo. Sodam thầm nghĩ, đây chính là quan niệm giữ trinh tiết của ma cà rồng hả? Bonus chuyện trước đó ở nhà vệ sinh, một cô gái đang chỉnh trang lại mặt mình, thì nghe thấy âm thanh hai người họ thì thầm, chị à, em nhịn lâu lắm rồi đó, đói lắm rồi, nhà. Bên trong nhà vệ sinh, Sodam đáp lại, không được, mình hứa sẽ không làm vậy trong trường. Jiu thất vọng bảo, ơ kìa, chỉ một chút thôi mà, nha, với lại chị cũng hết kỳ rồi còn gì. Sodam giận dỗi bảo, một chút cái gì chứ, em lại, khoan đã, dừng, đau quá. Cô gái đó nghe hết trơn bèn đỏ mặt, sao lại làm vậy ở trường hả? Em chuyện